sẽ chia sẻ cho các bạn cách tạo QR code trên phần mềm PowerPoint hoặc là trên các phần mềm Excel, Word thì nó cũng tương tự giống nhau. Mình vào Insert, Get Add In, Store, mình search QR rồi. Nó sẽ ra là QR for Office, mình add vào, Continue và mình add vào, nó sẽ chạy qua đây. Nó đang load cái phần mềm xuống. Mình sẽ chọn là mình muốn insert cái gì. Mình sẽ insert ví dụ một cái trang web hay một cái câu từ gì đó, HTTP có sẵn rồi không, thì ở đây mình có thể chọn là mail hay là SMS, telephone, màu đỏ nha, background. Đây nó sẽ hiện ra cái QR code. Còn đây mình thích ví dụ như thích màu cam đi. Đây insert, copy and paste pencil. Ở đây nó đã ra rồi nè, mình hơi kéo giãn ra. Và nếu mà mình sử dụng camera, mình sẽ scan cái này là mình sẽ thấy được cái trang web. Khi mà mình scan là bằng camera hay là Zalo hay là Viber hay là camera thông thường, nó cũng hiện lên cái trang web. Và mình có chỉnh thành màu đen cho nó truyền thống. Đây. Đó. Và nếu mà mình qua Excel mình làm cũng tương tự, nó cũng tương tự như thế thôi. Mình có thể copy cái hình này mình dán ở bất kỳ đâu và nó đều nhận dạng được hết. Các bạn chỉ cần đưa camera lên. Đây là tính năng miễn phí có trong phần mềm Microsoft Office, Word, Excel, PowerPoint. Rồi, cảm ơn các bạn.